mình hy vọng nha, mình rất là hy vọng rằng là đây cũng sẽ là một video cuối cùng mình nhắc đến một cái mối quan hệ này, ghép mà để cậy miệng ra ha, ép mình thừa nhận đó là một cái trò mất dạy, và cái người chọc đã vô tình là cũng dính vào pháp luật rồi đó. Tuy rằng là mình không có bị dị ứng đậu phộng về mặt y học, nhưng mà mình lại dị ứng với cái món đậu phộng này về mặt tinh thần, cho nên là mình Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và lần đầu tiên thì mình xin cảm ơn các bạn rất là nhiều đã đồng hành với mình trong thời gian vừa qua. Và đây là một cái video tổng hợp lại năm 2024. Thì vào năm 2023 thì mình đã tổng hợp lại năm ngoái. Đây là một cái video mà nhiều view nhất do chính mình tự sản xuất. Lúc đầu là mình thấy là lên chút xíu, rồi sau đó mình check lại, wow, một cái con số kỷ lục, mình rất là bất ngờ. Mình biết là đây là một cái video mà nó luôn luôn nằm trong top đầu của danh sách video của kênh mình. Biết là chắc cũng có vẻ là đây là một cái video mà các bạn có thể thảo luận rất là nhiều khi mà các bạn đã xem trong một năm vừa rồi. Thì ok, không để các bạn chờ đợi lâu nữa, sau đây là 22 điều mà mình đã có được trong năm 2024 nha. Rồi, đầu tiên là vào tháng 1 năm 2024, mình đã chính thức tốt nghiệp khóa lồng tiếng cơ bản tại Đạt Phiên Media. Thì theo như cái trải nghiệm của mình nha, mình không hài lòng với cái việc mà kịch truyền thanh. Kịch truyền thanh là sao các bạn có thể tự lên Google nha. Bản thân của mình là mình đã đang và sẽ theo con đường điện ảnh luôn, và cái sản phẩm tốt nghiệp khóa cơ bản này là kịch truyền thanh. Đồng ý là mình đã từng là người học về kịch vào năm 2019 đến năm 2021, nhưng mà mình cảm thấy là cái thể loại này nó không hợp đối với mình, chứ mình không có bài trừ hay bài xích gì nha. Thì tới năm 2023 mình cái thể loại mà kịch truyền thanh này sau đó thì bị người thầy la và đã bị lột vai chỉ sau một phân cảnh mình làm. Sau khi mà làm hoàn thành xong, nói chung là mình cũng vì tinh thần tập thể cho nên là mình vẫn phải đóng tiền chỉnh sửa âm thanh, tiền poster. Như các bạn đã thấy cái clip mà mình đăng kịch truyền thanh vừa rồi đó, thì bản thân là mình chỉ edit là làm sao để cho nó đúng phần với nhau thôi, chứ thực sự là mình chưa có xem lại một lần nào về cái kịch truyền thanh đó. Trước khi mà vô phòng thu á là mình đã được tập cái kịch truyền thanh này, nhưng mà cái lớn cấn nhất là cái người thầy đó thì kêu là hãy thoại theo như cách điện ảnh. Mình học điện ảnh mà, cho nên là mình đã thoại theo cách điện ảnh, chủ ý một công cụ này nọ. Nhưng mà sau khi mà vô phòng thu rồi á, mình thoại theo cách đó thì thầy lại không chịu. Lúc mình tập nha thì thầy lại duyệt cái cách thoại của mình đó, nhưng mà sau khi mà vô phòng thu thì mình thoại kiểu đó luôn, nhưng thầy lại không chịu. Sau đó cái cách thoại của thầy theo kiểu kịch và nó kiểu cải lương á, cho nên là không có tiếp thu kịp cái cách của thầy, cho nên là mình làm không được, cho nên là mình bị lột vai. Rồi vào tháng 3 năm 2024. Và điều thứ hai, đây là kỷ niệm 3 năm thành lập kênh, và toàn bộ cái chia sẻ đó nó sẽ nằm ở trong video đó. Đây là năm thứ 3 mình đã làm, mình chưa bao giờ mình có ý định mình dừng lại hết. Chỉ có mệt quá thì mình nghỉ chút xíu thôi, mệt xong đứng lên rồi mình bước dậy đứng tiếp. Mình có qua nhà một cô giáo bộ môn hóa lần đầu sau 6 năm mình ra trường. Đặc biệt sau khi nói chuyện với cô là nhà cô có một ông thần tài, cô nói là tôi là linh nghiệm mà mình đã cầu những gì mà mình mong muốn cho năm 2024. Sau đó thì mình đã có chốt với cái lời thỉnh cầu của ông thần tài của nhà cô đó. Và tháng 3 cũng là một tháng là mình phải gọi là tốn nhiều giấy mực nhất trong năm 2024. Đây điều thứ tư, lúc 23 giờ 53 phút ngày 14 tháng 3 năm 2024, mình mất đi một mối quan hệ. Như cái video mà mình đã từng nói, do là tuổi tác, văn hóa và vùng miền, và mình còn nhấn mạnh nữa là mình không hề có một cái ý định là mình phân biệt vùng miền hay là bất kỳ lý do hay là dưới hình thức nào nha. Mình luôn tôn trọng bản sắc văn hóa của mỗi vùng miền, mỗi quốc gia trên thế giới này. Sau khi mà mình biết là mình đã mất đi một cái mối quan hệ gần nửa đêm đó, thì cảm xúc của mình là có hơi bất ngờ. Sau đó là mình tỉnh ngộ ra là cái trực giác của mình nó đã
đúng. Từ hồi gần cuối năm ngoái, cái trực giác của mình là mình luôn nghi ngờ chuyện đó, ai ngờ là cái chuyện đó nó xảy ra đúng theo như mình đã nghĩ ở trong đầu. Nếu như các bạn hỏi là mình cảm thấy thế nào khi mà một mối quan hệ mất đi, mình cảm thấy hạnh phúc. Hạnh phúc ở đây không phải là chuyện thắng kẻ thua, người thua kẻ thắng. Hạnh phúc ở đây đó chính là họ đã giải thoát được mình. Mình nói ở đây là mình không phải mình thừa nhận rằng là mình là một kẻ xấu hay là một nạn nhân ở trong cái câu chuyện này. Trong câu chuyện của ai thì mình luôn luôn là người xấu hay là mình luôn luôn là một người nạn nhân, đó là mỗi góc nhìn của mọi người. Như các bạn đã nhớ một cái ví dụ là chuyện Tấm Cám, nếu như mình đọc là mình sẽ đọc Tấm là một người đáng thương, và nếu như chị Chi Bu đọc Cám là một người đáng thương, và nếu như mình đưa cho một người anh nào đó mẹ ghẻ lại là một người đáng thương. Cùng một cuốn sách, cùng một câu chữ, vậy mà mỗi người thì lại có một cách nhìn nhận khác nhau về mỗi nhân vật Tấm, Cám và mẹ ghẻ. Như mình đã nói là sự khác biệt về văn hóa, tuổi tác và vùng miền. Và mình xin nhắc lại là mình không có một cái chủ ý nào hay là lợi dụng rằng là mình phân biệt vùng miền dưới hình thức bất kỳ cá nhân hay là một cái tổ chức nào. Cái người đó và mình đã gọi là giải thoát cho nhau. Mình nói ở đây là không phải là tôi là một vạch áo cho người xem lưng gì đâu nha. Như cái video mà năm ngoái mình đã từng nói là tuổi tác, văn hóa và vùng miền, để mình có nói đó nha. Nếu như tiếp tục miễn cưỡng duy trì cái mối quan hệ này thì phải đặt ra một cái câu hỏi bên trong bản thân mình là sẽ có bao nhiêu lần là ăn đậu phộng, và sẽ có bao nhiêu lần mình bạo lực người khác, và đặc biệt là sẽ có thêm bao nhiêu lần mình chiếm spotlight người khác, vân vân và vân vân. Và mình sẽ không đề cập vấn đề sâu vào cái câu chuyện này. Nói dài sẽ thành nói dài. Mình hy vọng nha, mình rất là hy vọng rằng là đây cũng sẽ là một video cuối cùng mình nhắc đến một cái mối quan hệ này. Mình xin phép là mình dừng đề cập ở đây nha. Mình xin phép là mình sẽ dừng đề cập tới vấn đề này bất cứ một cái video nào hay là bất cứ một cái câu chuyện nào, thì mình sẽ xin phép là mình sẽ không tham gia nha. Mình không muốn rắc rối nữa và mình sẽ không muốn liên lụy bất cứ một ai nữa. Mình nói tới đây thôi, mình không nói dài dòng. Nói dài sẽ thành nói dài. Mà nhờ cái vấn đề này thì cũng quên đi được cái thằng Khoa Lòng Thầu. Nhưng mà nếu như các bạn hỏi là muốn quên đi cái chuyện này hay không thì mình xin phép là không nha. Mình không có nhu cầu. Cảm ơn Thanh Kiều so much luôn á. Rồi, điều thứ 5 nha, là mình xin mời các bạn xem 2 cái video này của mình. Ăn chung một mình sao như ăn một mình. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Ăn chung một mình sao như ăn một mình là sao? Nó đang nói điều hiển nhiên luôn. Sự thật là vậy luôn. Mà không phải nó qua đây rồi sao nữa, mà không phải nó qua đây rù rì mấy câu với bà. Đúng rồi. Tự nhiên bà thành mẹ đâu nghe chưa? Đúng rồi. Đặt lại lần nữa. Mà không phải nó qua đây rù rì mấy câu với bà rồi tự nhiên bà thành mẹ ở đâu? Yes, lần thứ 3. Mà không phải nó qua đây. Mà không phải nó qua đây rù rì với bà mấy câu rồi tự nhiên bà thành mẹ. Mấy câu với bà. Rù rì mấy câu với bà. Rồi tiếp sao nữa? Rồi tự nhiên bà thành mẹ đâu nghe chưa? Lần nữa con. Mà không phải. Đúng rồi. Nó qua đây. Đúng rồi. Rù rì mấy câu với bà. Đúng rồi. Tự nhiên bà thành mẹ đâu nghe chưa? Lần nữa con. Mà không phải nó qua đây. Mà không phải nó qua đây rù rì mấy câu với bà rồi tự nhiên bà thành mẹ đâu nghe chưa? Yes, lần nữa, lần cuối. Mà không phải nó qua đây rù rì mấy câu với bà rồi tự nhiên bà thành mẹ đâu nghe chưa? Yes. Wow. Thu nha. Thu nha. Thu. Mà không lẽ tự nhiên mà không lẽ nó qua đây. Tại sao vậy? Tại sao cái kịch bản nó cái đơn giản mà tự nhiên con lửa kịch bản nó làm cái gì vậy nhỉ? Mà không phải nó qua đây, mà không phải nó qua đây. Ủa, mà không phải tự nhiên qua đây.
Thực ra là mình đã phát hiện ra cái chứng rối loạn ngôn ngữ thiệt chứ bây giờ nha. Không biết là có một cái kênh nào như cái kênh hay không. Sau khi mà bản thân là mình ngộ ra được cái vấn đề này rồi, nó giống như là cái thuyết bánh mì cháy gì đó. Thuyết bánh mì cháy là cái gì á, các bạn tự tìm hiểu nha. Mình sẽ đưa ra một cái ví dụ là mình đã xem cái chương trình hoạt hình trên VTV3 vào mỗi khi là mình xem cùng gia đình xem một bộ phim truyền hình vào khung giờ vàng, đó là chương trình Quà Tặng Cuộc Sống. Mình không nhớ đó là trong một cái tập phim nào, cái số của Quà Tặng Cuộc Sống đó, nhưng mà mình lại nhớ rằng là có một cái chi tiết rằng câu chuyện kể rằng là có một người nhân viên văn phòng có một cái đồng hồ báo thức, thì tới một ngày đó thì cái chiếc đồng hồ nó không báo thức, là khiến cho anh ta đi làm trễ, rồi bị kẹt xe, đi đến công ty sếp chửi đó. Sau đó anh ta về, anh ta nằm ngủ thì nằm mơ thấy một ông Bụt, maybe một cái ông vị thần nào đó, mình không biết. Cái vị thần đó nói trong giấc mơ của ảnh rằng là nếu như mà buổi sáng mà cái chiếc đồng hồ đó mà nó báo thức đúng giờ thì cũng trên cái đoạn đường đó anh đã phải gặp một cái tai nạn giao thông. Nếu như thông qua một cái câu chuyện của mình đi, và vào tháng 8 năm 2023 thì nếu như là mình được anh Trấn Thành khen là, hoặc là mình đặt cúp trong một cái buổi premiere đó đi, thì thực sự ra thì bản thân của mình là tôi tự tin là tôi làm nghề được rồi, tôi tự tin là mình là superstar, siêu sao rồi, hơn những đàn anh đàn chị rồi. Mình sẽ có một cái suy nghĩ đó nếu như được anh Trấn Thành khen hoặc là đặt cúp cho một cái premiere đó. Nhưng mà mình cảm thấy mình rất là may mắn khi mà được anh Trấn Thành góp ý, nói nhận xét mình là mình ở một cái đoạn của một cái tốt nghiệp đó mình có bị một cái vấn đề đó, thì ra đó là cái mình bị rối loạn ngôn ngữ khi mà cái trí nhớ ngắn hạn của mình chưa có được tiếp thu vào cái câu thoại mới chỉnh sửa đó, khiến cho cái cơ mặt của mình không có được gọi là nhập tâm vô cái đoạn đó thôi. Thực sự nha, không tin là cái thuyết bánh mì cháy này nó lại có thể vào mình như vậy được. Và mình cũng nhận ra rằng là cũng hên là mình phát hiện cái bệnh này sớm. Nếu như mà mình phát hiện mà trễ thì nó sẽ ảnh hưởng tương lai sau này của mình nữa. Bởi nếu như mà mình thực sự là mình đặt cúp trong thời gian đó thì mình đi đóng phim đi, với cái bệnh rối loạn ngôn ngữ của mình như vậy, người ta sẽ không đánh giá mình là một thành viên dở, mà người ta sẽ đánh giá cái chỗ mình học là mình sẽ liên lụy đến một cái cả tập thể, cả một học viện luôn đó mọi người. Cho nên là mình đã tiếp tục đi học và thấy được nhiều cái khuyết điểm bản thân mình, và mình kịp thời mình sửa chữa. Và cũng chính vì cái điều này nha, thì bản thân mình là vào tháng 6 năm 2023 là cái chứng mà rối loạn ngôn ngữ á, đã ảnh hưởng đến một cái tập thể. Bản thân mình là đương nhiên thấy sai là sửa, mình luôn luôn là mình giải quyết đó. Mình đã nói mọi cách rồi thì nghe hay không được tùy mỗi người. Sau này thì mình có thể mắc sai lầm, nhưng mà mình có thể tránh đi cái sai lầm đó bằng cách là ok, mình có thể bình tĩnh hơn và mình đừng có nói chuyện rối loạn ngôn ngữ. Và mình chấp nhận được một cái điều rằng là quá khứ thì không thể thay đổi, tương lai thì nó cũng giống như ngày mai là thứ luôn đến. Chọn tiến về phía trước hay lùi về phía sau là ở mỗi người. Mình xin phép là mình chọn tiến về phía trước. Ai và cảm thấy yêu thương mình, thấy mình là một người mang lại lợi ích hay là một bất cứ gì đó, ai bỏ qua cho mình thì hoan hỷ bỏ qua, còn không thì mình sẽ ship cho mỗi người bao cỏ nha. Thì đâu phải là con trâu hay con bò gì đâu mà sao mà cứ nhai đi nhai lại chuyện này hoài vậy hả? Biết sao? Tại vì con trâu con bò á là động vật nhai lại, con trâu con bò ăn vô ha, mà nuốt xong mình nó ợ ra rồi nó nhai tiếp. Đó, thay vì á nhai chuyện của tôi á thì nhai cỏ đi ha, bớt nhai chuyện của tôi lại. Quá khứ thì không thể thay đổi rồi, tương lai thì nó cũng giống như ngày mai là thứ luôn đến. Chọn tiến về phía trước hay lùi về phía sau là ở mỗi người đó, nhớ nhé. Rồi, vào điều thứ 6 của năm 2024 thì vào năm 2023 thì mình vào tháng 12 mình có gặp được một cái chị người dẫn đường của mình, cho mình tìm được cái mục tiêu tương lai, không có bị mơ hồ vào cái con đường mà mình đang đi. Vào tháng 3 thì mình đã quyết định mình gặp lại cái chị đó
để cho mình biết cái con đường đi cho nó đúng cái định hướng của mình. Bản thân mình là mình nhận ra rằng là cái trứng mà tăng động của mình nó là một cái con dao hai lưỡi, và nó cũng ảnh hưởng đến một số người, và nó cũng gây ra rắc rối cho bản thân mình, không ít thì nhiều, không nhiều thì cũng ít. Mình sẽ ví dụ như là nếu như mà cái chứng tăng động của mình nó khiến cho mọi người là nghĩ mình là không nghiêm túc nè, mình đi chiếm spotlight người khác nè, với một số người mà có cái nết mà nhạy cảm, ở miền Tây mình gọi là cái nết tê tê đó, thì sẽ gọi là rén mình, sợ mình ăn thịt người ta hay sao đó. Với lại mình cũng thấy bản thân mình cũng có cái triệu chứng của tăng động giảm chú ý, ADHD á mọi người, cho nên cái này mình không biết à. Đọc những triệu chứng đó mình cũng tăng động, cũng giảm chú ý đó. Tiếp theo là một cái vấn đề này rất là quan trọng là nếu như là mình tăng động vậy ha, là mình sẽ là một tâm điểm của một cái trò mà trêu ghẹo. Mình sẽ ví dụ như là mình bị ghét vào một người không thích vào năm 2023 nói riêng, và những người mà mình bị ghét nói chung. Mình ví dụ như là ghét, ví dụ như chọc mình đi, tag tên qua tag tên lại đi, cái đó là cái chuyện bình thường, mình cũng thấy dễ thương mà, phải không? Đối phương cũng vui thì bản thân mình cũng sẽ vui theo, vì sứ mệnh mà mình sinh ra trong một cái cuộc đời này cho người khác mình vui, đúng không? Nhưng mà ngược lại nha, ghét mà để cậy miệng ra ha, ép mình thừa nhận, đó là một cái trò mất dạy, và cái người chọc đã vô tình là cũng dính vào pháp luật rồi đó. Theo như điểm A khoản 1 điều 5 Nghị định 167/2013 Nghị định Chính phủ. Có thể nha, là sau khi mà cái người mà bày ra cái trò đó mình không sợ, mà mình lại rén, gọi là ớn lạnh luôn á, nhìn người ta là hay ớn á, là cái người mà bị ghét với mình á. Nhưng mà đây cũng là một cái điều mà 2025 mình sẽ khắc phục nha. Và việc thừa nhận hay thích một ai đó, mình không có nghĩa vụ nói cho bạn nghe, cũng như là cái việc mà bạn cậy miệng tôi nói vậy, ép buộc tôi nói như vậy. Không phải là mình nhạy cảm về cái vấn đề giới tính này, mà nó giống như cái việc mà mình chụp hình với một cái hộp đậu phộng vậy đó. Mình không ăn, ép mình nhận thì làm sao mà có được, đúng không? Nhưng mà bản thân mình là cũng sẽ khắc phục về cái vấn đề đậu phộng này. Và mình sẽ đính chính luôn là cái việc mà mình dị ứng với đậu phộng nha, là cái ngày hôm đó là cái ngày mà cái máy lạnh của mình mới đi rửa xong, thì cái máy lạnh đó nó mát hơn bình thường so với cái độ mà mình chỉnh 25 độ với một cái máy lạnh chưa rửa và một cái máy lạnh đã rửa rồi, thì đương nhiên là cái 25 độ nào sẽ lạnh hơn. Chưa kể cái việc mà sau khi rửa máy lạnh xong thì cái người rửa đó hạ cái nhiệt độ xuống thấp nhất có thể để kiểm tra cái bữa đó đi mua đồ ăn về, món đồ ăn đó có đậu phộng. Bản thân mình cũng không thích ăn đậu phộng đâu, hay là các loại hạt. Mình ăn xong đêm mình thức dậy thì cảm giác là mình bị khó thở. Lúc đầu là mình tưởng đâu là do cái đậu phộng mình ăn, nhưng mà sau khi mà tìm hiểu xong thì mình mới biết là do mình để một cái máy lạnh quá lạnh, và cái lỗ mũi của mình bình thường là nó chỉ thở được một lỗ mũi thôi. Thường xuyên tiếp xúc với mình bên ngoài đó thì các bạn sẽ thấy mình là sẽ thở bằng miệng và một bên mũi, hiếm khi nào mà thở bằng hai lỗ mũi, trừ khi nào mà thời tiết nó ấm. Thì sau khi là mình hỏi cái vấn đề đó, mình đã hỏi một cái bác sĩ ở bệnh viện tên là Thảo. Chị giải thích rằng là cơ chế lỗ mũi là sẽ gặp lạnh, nó sẽ làm ấm một bên, và kiểm tra lỗ mũi của mình là một lỗ mũi bình thường, không có vấn đề gì cả. Cho nên là cái vấn đề mà mình dị ứng với đậu phộng là không nha. Và đây là cũng là một thông tin mình đính chính lại. Và một điều nữa là mình không ăn đậu phộng cũng như là khoai lang vào ngày hôm đó. Đó, mình nhắc vậy đó. Tuy rằng là mình không có bị dị ứng đậu phộng về mặt y học, nhưng mà mình lại dị ứng với cái món đậu phộng này về mặt tinh thần. Cho nên là mình sẽ cố gắng nhìn cái món đậu phộng này một cách bình thường nhất có thể, để mình có thể hòa nhập với cộng đồng. Không vì những cái chuyện tép rong tép rêu này ảnh hưởng đến cuộc sống của mình, chỉ vì cái hộp đậu phộng đó, hay là bất kỳ một cái trường hợp tương tự nào xảy ra như vậy nha. Vào tháng 4 năm 2024, chiều thứ Bảy, từ cuối tháng 3 cho đến cuối tháng 4, thì rất nhiều cái hình ảnh mà mình chụp quảng cáo mì được các bạn gửi tin nhắn vào mình, được gắn nhiều trên các trường đại học nè, rồi cửa hàng tiện lợi. Cũng cảm ơn các bạn đã luôn luôn nhớ tới mình
và gửi cho mình những tấm ảnh rất là dễ thương như vậy. Một lần nữa mình rất là cảm ơn, thank you so much. Hiện tại thì mình lên web thì hãng vẫn còn giữ đó mọi người. Nếu như mọi người yêu quý nhãn hàng thì mua cái sản phẩm ấy nhiều lên để cho mình có cơ hội trực tiếp được với nhãn hàng. Vào tháng 5 năm 2024 mình mở màn với một cái dự án đầu tiên. Trước đó thì đi casting và cũng có đăng ký tham gia vào những bộ phim, nhưng mà không hiểu tại sao thì mình không được chọn vào 4 tháng. Cũng nghi ngờ nha, có một cái băng đảng tên là CHN là vì cái mỏ mình hỗn quá cho nên là đã đưa mình vào danh sách đen, vào các đạo diễn và nhà sản xuất để mình khó khăn trong cái việc mà mình đi casting cũng như là đăng ký đi đóng phim này nọ. Thì mình cũng khá là nghi ngờ nha. Băng đảng CHN là một cái băng đảng bí ẩn và thao túng nhất thế giới, cho nên là mình có thể sợ rằng cái băng đảng này, băng đảng CHN này nó làm cho mình trở ngại vào cái việc mà mình tham gia vào những bộ phim mà của năm 2024 này. Về cái câu chuyện của phim nó như thế nào á, thì mình sẽ làm một cái video riêng nhân vào dịp đặc biệt. Điều thứ 9, mình đã tốt nghiệp khóa nâng cao lồng tiếng, kết thúc hết toàn bộ cái hành trình mà mình đã học lồng tiếng. Là sau 5 năm mình nguyện vọng mình muốn học, vì 5 năm trước là mình học ở một cái ngôi trường mà mình cảm thấy về môn tiếng nói thì mình lại không hợp với người thầy đó. Bởi vì mặc dù là cái người thầy đó được các anh chị lồng tiếng kính trọng ở trong nghề, nhưng mà không hợp thì mình vẫn nói là không hợp đối với mình. Và trong cái lúc mà mình học với người thầy đó, luôn luôn so sánh không chỉ riêng mình và các bạn ở trong lớp là cái giọng này là phải như là thằng Khoa Lòng Thòng, cho nên là mình rất là bất lực, không thể nào mà mình không biết làm sao mà để được như thằng Khoa Lòng Thòng. Và có những buổi sáng là mình không muốn đi học, không học thì bị cấm thi, rồi mà nếu như đi trễ thì bị so sánh với thằng Khoa Lòng Thòng. Có những ngày mà mình phải tự tát mình ở trên giường theo nghĩa đen để mình có động lực để mình đi học với cái môn đó. Vào tháng 6 năm 2024, điều thứ 10, mình đã để bớt suy nghĩ và cái sự tổn thương vào năm 2023, và cũng mục tiêu là cũng biết thêm về nhạc cụ để phục vụ cho cái việc mà học lồng tiếng cũng như là diễn viên của mình. Cho nên là mình đã quyết định là mình sẽ học organ, dùng âm nhạc để bớt suy nghĩ về cái vấn đề của năm 2023. Mình đã chọn học organ tại Nhạc viện thành phố Hồ Chí Minh. Dù là bản thân mình là cũng đàn cũng chưa có được giỏi như những người học lâu, nhưng mà bản thân mình là sẽ cố gắng để quen tay hơn, tập trung vào âm nhạc và định hướng con đường tương lai, và cũng bớt suy nghĩ lại những cái chuyện mà nó làm hại đến bản thân mình. Thứ 11 là mình được dự án thứ 2 với cơ hội quảng bá sang Đông Nam Á. Và điều thứ 12 là vào cuối tháng 6 thì mình đã trở thành một tài xế công nghệ sau là một năm mình ấp ủ. Trước khi mà mình quyết định mà mình vào một cái thử thách của bản thân mình thì mình cũng, trước khi vô ngày này mình cũng lo sợ mọi thứ lắm, nhưng mà có một người cô giáo đã cho mình một cái động lực, đó chính là cô Kha Tư Uyên. Nếu như các bạn có xem một cái video, một phỏng vấn sau cái buổi premiere đó thì giữa anh Trấn Thành và chị Ngô Thanh Vân đó, mình sẽ để lại cái bài báo này để các bạn để hiểu rõ hơn. Thì theo như cái quan điểm của cô Kha Tư Uyên là nên phải đi làm trước rồi sau đó mình vào vai, cái vai đó nó sẽ của mình. Cả hai quan điểm này, quan điểm nào nó cũng đúng, và cô Kha Tư Uyên đã làm cho mình một cái động lực rất là lớn để mình thử thách bản thân của mình. Mình muốn là thoát khỏi qua cái vùng an toàn của mình, nhưng mà không có thoát khỏi cái dòng pháp luật. Để ví dụ cho các bạn biết là bước ra khỏi vùng an toàn và vùng pháp luật nó như thế nào nha. Mình chúc lại của một người thầy vào cái ngày đầu tiên mà mình quay trở lại vào con đường diễn xuất sau hơn một năm mình ngưng vì lý do là dịch Covid-19. Người thầy đã nói trong buổi đầu tiên là em có thể đi bar, em đi club, em có thể em hút thuốc, em chơi gái, miễn sao là đừng cái vi phạm pháp luật là được. Đó, thì cái người thầy đó là thầy Ma Tí Hiệp đã nói ngay cái buổi đầu tiên luôn. Thì mình rất là trân trọng và rất là biết ơn thầy nha. Còn mà cái vấn đề mà ra khỏi dòng pháp luật là như thế nào, mình sẽ đưa ra một ví dụ, không hề nói đến bất kỳ cá nhân
hay là một cái tổ chức nào nha. Ví dụ như là sản xuất, buôn bán, tàng trữ chất cấm. Và thật sự nếu như mà mình có làm cái chuyện đó thiệt đi ha, thì mình sẽ ăn không ngon, ngủ không có yên đâu thiệt á. Nếu như mà lỡ như mình nói là lỡ thôi nha, nếu đó là người sử dụng là buồn đi, sử dụng quá liều đi ha, ví dụ như là một cái chất cấm nào đó, chứ khuyên nên là ăn nửa cái hay là 1/4 cái gì đó, cái này mình không rành. Nhưng mà bạn ăn vô mà bạn không thấy tác dụng, thế là bạn ăn hết nguyên cái luôn, thậm chí là 2 cái, 3 cái, 4 cái, vân vân và mây luôn. Cái này mình không biết. Nếu như mà người ta bị sốc thuốc đi, khám nghiệm tử thi ra rồi điều tra ra là các bạn lòi ra liền à. Mà nếu như mà quá liều đi ha, là nếu như là một cái sản phẩm mà có hợp pháp đi, có luật tiêu dùng bảo vệ được ghi hướng dẫn sử dụng đi ha, thì coi như là mình hên đi. Còn ngược lại thì mình toan mất cả chì lẫn chài, chứ ông trời cũng không có cứu nổi đâu. Mà chưa kể mà còn quả báo nữa. Quốc có quốc pháp, gia có gia quy mà. Đây, vào tháng 7 năm 2024, điều thứ 13 là mình có bị cái cảm giác FOMO, là sau khi mà mình xem đêm 2 của tốt nghiệp của một bạn học lồng tiếng Trung, mình đã đưa ra một quyết định và mình sẽ cái thời gian gần nhất. Và điều thứ 14 là series sinh nhật của mình đã quay trở lại sau năm 2023 vắng bóng, và một cái ngày đi chơi Suối Tiên mà nó cũng hồi hộp không kém. Và một cái điều thú vị ở trong cái buổi đi chơi đó, thực sự là mình có bấm quay nhưng mà thực ra về coi lại không biết tại sao là mình cái sụt nó lại không có trên máy mình. Chắc lúc đó có thể là mình quên quay hay là một cái vấn đề gì đó. Lúc mà mình nhờ mà những cứu hộ mà chưa đi tìm cái kính cho mình á, thì mọi người lại kiểu như là không có hợp tác với mình. Lúc đó mình cũng thất vọng lắm, mình không hiểu tại sao. Mà sau khi mình biết lý do tại sao rồi á, là mọi người tưởng mình là người nước ngoài. Ôi trời ơi, bộ tôi tháo kính ra giống người nước ngoài lắm hay sao đó. Mà có thiệt chứ mình bị nhầm là người nước ngoài rất nhiều lần. Tại vì họ không biết nói tiếng Anh với mình như thế nào, cho nên là kiểu như kiểu như cho qua vấn đề vậy đó. Để sau khi mà tắt nước xong thì họ tìm cho dễ. Thì lúc đó là có một anh nhân viên là thì ảnh là anh bắt chuyện với mình. Thì cái anh nhân viên đó nói với hướng dẫn cho mình là em đi nhờ cái anh đó đi, rồi anh đó sẽ kêu cái anh kia xuống mò kính cho em. Nói chung là trong cái rủi thì nó cũng có cái may. Cũng là cũng đó. Điều thứ 15, như mình đã nói là mình đã có giữ liên lạc với một cô giáo bộ môn đó, thì mình chia sẻ về cái vấn đề mà mình bị lạc lối, mình bị FOMO, và may mắn hai cô trò mình đã tìm ra một cái mục tiêu chung và mình sẽ ráng hiện thực nó và đồng hành với cô vào năm 2025. Và điều thứ 16, từ trước đi rồi vô âm nè. Chính xác luôn rồi, âm nè. Đúng rồi, chính xác ha. Rồi Nhật là một trong số hiếm học sinh mà không có bị cái tật là đọc là month hay là think. Em là một trong số ít đọc đúng cái âm này là chuẩn sẵn á, chị không cần phải sửa nhiều á ha. Ví dụ như chị nói Nhật đi, chị nghĩ là em cũng thích nói tiếng Anh lắm chứ bộ, đúng không? Tại vì em thấy em phát âm tiếng Anh rồi em thấy cũng ok. Thì như chị nhận xét là Nhật cũng có năng khiếu phát âm tiếng Anh nha các bạn. Tại sao chị nhận xét vậy? Tại vì á, cái chuyện năng khiếu á, nó là cái chuyện mà mình uốn lưỡi rồi ra nó ra được cái âm đó, nó rõ ràng, nó bắt chước, nó không có bị thiếu âm. Có những bạn nói tới chữ nào cũng xì hết, I love you, xì tà le tà lưa hết, làm những cái trường hợp vậy khó sửa lắm ha. Nhưng mà Nhật thì không bị vậy, chị nhắc một cái là sửa được liền. Ok, vậy là thuộc dạng cũng có khiếu so với mặt bằng chung, hình dung không? Đó. Thì cho nên Nhật mới đi làm, cũng đi học lồng tiếng rồi này nọ, tức là cũng có khiếu về mặt âm thanh, đúng không các bạn? Hay là ngôn ngữ. với một cái tinh thần không bỏ cuộc, khó quá thì mình chỉ ngưng và tiếp tục hít sâu và đi tiếp, lấy lại căn bản kiến thức cho môn ngoại ngữ. Mặc dù là có rất nhiều trở ngại, có những điều mà mình đã chưa được học ở cấp 3 và sang tới lớp này mình phải làm quen từ đầu lại với nó. Và mình hy vọng là cái tập cuối của cái series Tôi Về English sẽ được có một cái kết thúc có hậu nha. Cố lên. Thứ 17 là mình được đi đóng phim Hàn Quốc, được gặp gỡ anh chàng diễn viên Lee Kwang Soo và một người bạn Ấn Độ và Mỹ. Hai người nói chuyện cũng rất là vui vẻ, mặc dù tiếng Anh của mình là chỉ nói cho người ta đủ hiểu, mà người Pháp thì sai tà le hết rồi. Tính đến đầu năm 2024 cho đến là tháng 9
thì mình đã từ thiện 3 lần ở trong năm đó. Thì một lần là mình đi xem sự số học một cách đầy đủ hơn, một cách gọi là biết có cái con đường nào mình đang đi cho đúng định hướng của mình, thì mình xem và cái người chị đó sẽ đem vào một cái quỹ và cho 2 nhà chùa để cho trẻ mồ côi. Thứ hai là sau khi có cắt xê bộ phim đầu tiên vào năm 2024 là thứ hai nè, lần thứ ba là một trận bão Yagi rất là lớn, thì mình đã có 2 lần là mình gửi. Một lần là mình gửi cho toàn miền Bắc, và sau khi mà mình xem lại cái đồ của mình thì mình còn dư lại một ít đồ. Trong cái kênh của mình thấy là có 2 bạn subscribe đến từ Thái Nguyên, cho nên là mình đã gửi một món quà mình bị sót lại đến tỉnh Thái Nguyên, coi như là một cái món quà. Các bạn subscribe mình, các bạn yêu thương mình thì mình cũng yêu thương lại người Thái Nguyên, và mình đã gửi qua một cái đường bưu điện tài trợ miễn phí cho người gửi qua Hội Chữ Thập Đỏ ở miền Bắc. Mình xin đính chính lại là mình có đi từ thiện 5 lần và 2 lần còn lại là mình tham gia vào chương trình đêm nhạc thiện nguyện, chương trình Rồi Trái Tim Sẽ Lành. Đây là một chương trình thiện nguyện rất ý nghĩa của một cô giáo trong chỗ mình học lồng tiếng. Thì chương trình này được tổ chức từ 1 đến 2 lần trong một năm, và trong năm 2024 thì cổ tổ chức 2 lần, mình đi đủ cả 2. Chương trình này mình đi lần đầu tiên vào năm 2023. Đây là một chương trình rất có ý nghĩa. Điều thứ 19, tính đến tháng 10 năm 2024 nha, thì mình đã giảm được 15 kg nhờ vào việc là mình kỷ luật bản thân mình nè. Quan trọng nhất vẫn là cái tinh thần suy nghĩ tích cực. Nhờ có những người bạn mới nè thông cảm cho cái triệu chứng rối loạn ngôn ngữ của mình và biết mình sai thì khuyên mình là sửa chữa lại. Những bạn bè đó là không bè phái nè, chơi với người này thì lại binh mình, mà đi chơi với mình thì lại binh người kia, ví dụ vậy. Và một phần nữa là nhạc của anh Sơn Tùng ra là mình cảm thấy rất là yêu đời và không có còn suy nghĩ nữa, vân vân và vân vân, rất là nhiều. Mình đã không nghĩ tới cái sự việc trong năm 2023 tháng 11, dự án thứ 4 trong năm 2024. Cái này nó cũng gọi là khá là tâm linh nha. Mình không biết sao mà trong năm 2023 vừa rồi mình đi cúng tổ ở ACT, mấy ngày sau thì mình lại nhận được một cái quảng cáo cho một cái sản phẩm là cũng gọi là nước ngoài đi ha. Thì đến năm 2024 vừa rồi, sau khi đi cúng tổ xong thì vài tuần sau thì mình đi casting một cái dự án. Sau khi mình biết là mình đã trúng job của một cái sản phẩm của nước ngoài, đó là một bộ phim quảng cáo. Mình chỉ kể tiết lộ gì thôi nha, mà quan trọng là mình cảm thấy rất là cái gì đó nó trùng hợp ở đây á. Mỗi lần mà mình đi cúng tổ xong là mình lại được casting thành công một cái dự án đó, và cụ thể nó như thế nào thì mình sẽ có một cái video chi tiết hơn vào tháng 12 năm 2024. Điều thứ 21, đầu tháng 12 mình được làm năm chính cho một MV cho một bạn TikToker ca sĩ. Đây là một cái dự án thứ 5, cũng là một cái dự án cuối cùng vào năm 2024. Và điều cuối cùng mình đã săn được vé ca nhạc của một nhóm nhạc tuổi thơ. Nếu như mà thuận buồm xuôi gió, hy vọng là sẽ có một cái chuyến đi thanh xuân tuyệt vời vào năm 2025. Đó là toàn bộ 22 điều vào năm 2024 của mình vừa rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đồng hành với mình một năm vừa qua. Có những cái video và nhiều view nhất trong năm 2024. Video tăng nhanh nhất vào năm 2024. Được sự thảo luận của các bạn còn xem video mình, đó là một cái niềm hạnh phúc đối với mình rồi. Và cho dù mọi chuyện như thế nào, có những cái mối quan hệ đến và có những mối quan hệ đi, thì mình luôn luôn là mình biết trân trọng và mình yêu quý những người mà đã đối xử tốt với mình. Kể cả những người mà không đối xử tốt với mình thì thôi, coi như thoát khỏi. Mình cũng là một cái sự giải tỏa đối với người ta. Cho nên là mình hy vọng năm 2025 của mình sẽ đầy rực rỡ và tràn ngập yêu thương, tiếng cười, và sẽ có tiền tài để mình có thể phát triển hơn trên cái con đường sự nghiệp của mình. Yes. Video đến đây cũng dài rồi. Mình xin cảm ơn các bạn đã xem và chúc các bạn năm mới 2025 các bạn sẽ có tràn đầy hạnh phúc, tiếng cười. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Bye bye.